nay tôi giới thiệu cho các bạn điệu slow rock giống như đàn guitar. 1 2 3 4 5 6, các bạn đếm y chang như vậy. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 3. Slow rock có 6 8, có 2 4, có 4 4, có. Nên mình tập slow rock 2 4 nha. 1 2 3 4 5 6, 1 chân kích và 2 hét. 1 2 3 2 3 thì là 2 hét thôi. 1 2 3 4, 4 thì vừa 2 hét và snare. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, được chưa? 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1. Quen rồi chúng ta sẽ đánh như thế này. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1. 6 1 là chân kích nhá. Chia đều ra làm 3.